Xin chào, Chauro, tin tức kinh tế đang bắt đầu. Setel Rivoli Kebudean pada tahun 1970-an, China mulai memusnahkan sumber daya nasional untuk menekan yang menjembang bakat sebagai bagian dari reformasi pendidikan yang sifatnya strategi pembangunan nasional. Saat ini, alasan di balik kepemimpinan China di pasar global dalam teknologi yang inovasi adalah strategi negara untuk mengidentitas yang secara sistematik membina jenius sejak usia dini. Sistem ini tidak hanya memilih satu atau dua talenta unggul, tetapi dengan semangat mencatatkan 1% yang 0,6% ternyata melalui audisi multidahap, memainkan peran penting dalam menjamin daya saing nasional yang kepemimpinan industri masa depan. Việc tuyển chọn thiên tài ở Trung Quốc bắt đầu với các em học sinh lớp 3 đến lớp 4 tiểu học, tức khoảng 10 tuổi. Các vòng tuyển chọn trên toàn quốc được tiến hành trong 3 đến 4 vòng, và trong quá trình này, không tập trung vào việc ghi nhớ đơn giản hay kiến thức sách giáo khoa, mà chú trọng vào khả năng nhanh chóng tiếp thu và áp dụng các khái niệm hoặc nguyên tắc hoàn toàn mới. Phương pháp phi chuẩn hóa này tập trung vào việc lựa chọn những học sinh có năng lực sáng tạo bẩm sinh và khả năng giải quyết vấn đề, mà không phụ thuộc vào sự chuẩn bị trước. Trên toàn quốc, có khoảng 70 trường tài năng đang hoạt động, và tiêu chí tuyển sinh ở mỗi trường rất nghiêm ngặt. Ví dụ, tại lớp Burong Giao-Pi của Renmin University ở Bắc Kinh, mỗi năm có khoảng 40.000 học sinh đăng ký, nhưng chỉ có khoảng 200 học sinh được nhận, tương đương với tỷ lệ chấp nhận khoảng 0,5%. Tỷ lệ chấp nhận cực thấp này cho thấy rằng không chỉ đơn thuần là một cuộc thi, mà đó là một hệ thống tinh vi được thiết kế nhằm phát hiện tối đa tiềm năng của từng học sinh, minh họa rõ ràng cách mà hệ thống phát hiện tài năng cấp quốc gia được cấu trúc một cách tỉ mỉ. Những tài năng được chọn không chỉ giới hạn trong các chương trình cuối tuần hay lớp học sau giờ học, mà còn được cung cấp một môi trường nơi các em có thể dành cả ngày để học tập và nghiên cứu tại một trong khoảng 70 trường học dành cho học sinh ưu tú toàn thời gian trên toàn quốc. Đặc biệt, thông qua sự hợp tác với Đại học Tơ Sinh Hoa, gần đây đã có từ 4 đến 50 trường học dành cho học sinh ưu tú được thành lập, và đầu tư cũng như hỗ trợ của chính phủ cho giáo dục học sinh ưu tú đang không ngừng mở rộng. Hệ thống toàn thời gian này giúp học sinh phát huy tối đa khả năng của mình để trở thành những nhân tài chủ chốt cho các ngành công nghiệp tương lai. Trung Quốc đã thiết lập các kỳ thi tuyển chọn bắt buộc ở mọi cấp học, từ tiểu học đến trung học phổ thông. Kỳ thi, được tổ chức vào năm lớp 3 của trung học, được sắp xếp sao cho chỉ có chưa đến 5% học sinh trên toàn quốc được nhận vào các trường trung học danh tiếng, qua đó đảm bảo việc tuyển chọn sớm các tài năng xuất sắc. Hơn nữa, ở cấp đại học, các thiên tài trẻ khoảng 15 tuổi được tiếp nhận giáo dục STEM tiên tiến thông qua chương trình, tách biệt với chương trình đại học thông thường. Quá trình này gồm 2 năm học khóa dự bị, 4 năm đại học và 2 năm sau đại học, giúp học sinh hoàn toàn hội nhập vào một lộ trình học thuật nghiêm ngặt từ tiểu học trở đi. Xét về mặt số liệu, ở Trung Quốc, từ khi học tiểu học với độ tuổi khoảng 10, thông qua các vòng tuyển chọn ở trung học cơ sở và trung học phổ thông, chỉ có 0,5% trong số hàng triệu học sinh được nhận vào các trường dành cho học sinh ưu tú. Sau đó, ở giai đoạn trung học, hệ thống được áp dụng cho phép chỉ dưới 5% tổng số học sinh được nhập học vào các trường trung học danh tiếng, qua đó tách biệt và quản lý chặt chẽ lộ trình của những tài năng xuất sắc. Hệ thống tuyển chọn và phân loại tỉ mỉ này tối đa hóa kho tài năng toàn quốc và tạo nền tảng cho việc nuôi dưỡng hiệu quả những nhân tài chủ chốt sẽ dẫn dắt các ngành công nghiệp tương lai. Trong khi đó, Trung Quốc không chỉ tập trung vào việc tuyển chọn và nuôi dưỡng tài năng, mà còn xây dựng hệ thống hợp tác giữa ngành công nghiệp và học thuật cũng như hệ thống tài trợ thông qua các quan hệ đối tác công tư, nhằm đảm bảo rằng những tài năng xuất sắc có thể ngay lập tức đảm nhận vai trò trong các lĩnh vực khác nhau của xã hội sau khi tốt nghiệp. Các trường đại học danh tiếng như Đại học Tơ Sinh Hoa và Giao Đan Đa điều hành các chương trình giáo dục đặc biệt như các khóa học dành cho học sinh ưu tú và chương trình, và nhận được khoảng 20 tỷ won tiền tài trợ mỗi năm nhờ sự hỗ trợ tài chính từ chính phủ và các công ty tư nhân. Những khoản tài trợ này được sử dụng cho các chương trình như học bổng, thực tập và hỗ trợ nghiên cứu, tạo nền tảng cho việc phát triển các tài năng vào các lĩnh vực công nghệ tiên tiến. Những tài năng xuất sắc ngay sau khi tốt nghiệp được bố trí làm người sáng lập hoặc nhà nghiên cứu tại các công ty công nghệ tiên tiến. Ví dụ, các công ty hàng đầu như và Jerry phần lớn do những thiên tài trẻ ở đầu tuổi 30 lãnh đạo. Những tài năng trẻ này cũng góp phần đào tạo thế hệ kế nhiệm, hoàn thành một chu trình phát triển bền vững được mô tả là Chelolima trở thành ban găng. Hơn nữa, số lượng nhà nghiên cứu AI tại Trung Quốc lên tới khoảng 410.000 người, và thống kê cho thấy hơn 50% trong số 20% các nhà nghiên cứu AI hàng đầu thế giới là tài năng Trung Quốc. Điều này chứng tỏ rõ ràng thành công của hệ thống phân bổ tài năng có hệ thống này. Về phía Hoa Kỳ, việc tuyển chọn tài năng chủ yếu dựa trên các cuộc thi ở cấp khu vực và trường học, trong khi Trung Quốc tuyển chọn tất cả các tài năng xuất sắc một cách đồng đều thông qua các vòng thi trên toàn quốc,
bất kể nền tảng khu vực hay kinh tế. Quá trình này không chỉ là một kỳ thi đơn lẻ, mà còn gồm nhiều vòng thủ tục tuyển chọn nghiêm ngặt, phân chia tỉ mỉ lộ trình của các thiên tài thành nhóm 0,5% và 5%. Mỗi năm, khoảng 560.000 sinh viên được nhận vào các trường đại học danh tiếng, trong khi chỉ có khoảng 13.000 sinh viên được nhận vào các trường đại học Sky, cho thấy sự chênh lệch gấp 43 lần so với tổng số thí sinh. Nhờ các chính sách do chính phủ lãnh đạo và hệ thống tài trợ từ tư nhân, những tài năng xuất sắc được bố trí ngay sau khi tốt nghiệp vào lĩnh vực nghiên cứu công nghệ tiên tiến và khởi nghiệp. Ở Trung Quốc, một hệ thống có tính hệ thống đã được thiết lập, trong đó từ khi học tiểu học ở độ tuổi 10, các vòng thi tuyển chọn nhiều giai đoạn được tổ chức trong số khoảng 20 triệu học sinh, dẫn đến việc thành lập khoảng 70 trường học dành cho học sinh ưu tú toàn thời gian và các chương trình tại các trường đại học. Từ giai đoạn phát hiện thiên tài ban đầu, chỉ có 0,5% số ít tài năng được chọn thông qua một hệ thống thi tuyển khắt khe, và một chu trình tích cực được tạo ra khi những tài năng được nuôi dưỡng liên tục qua các cấp trung học và đại học sẽ ngay lập tức đảm nhận các vai trò chủ đạo trong lĩnh vực công nghệ tiên tiến hoặc khu vực công sau khi tốt nghiệp. Hệ thống này, cùng với thực tế rằng hơn 50% trong số 20% hàng đầu các nhà nghiên cứu AI trên toàn thế giới là tài năng của Trung Quốc, hoạt động như động lực cho năng lực cạnh tranh quốc gia và tăng trưởng kinh tế. Lý do tại sao 0,5% thiên tài hàng đầu của Trung Quốc tập trung vào lĩnh vực AI là nhờ vào hệ thống tài trợ dựa trên các buổi tuyển chọn đa cấp do nhà nước tổ chức, giáo dục chuyên biệt toàn thời gian cho học sinh ưu tú và sự hợp tác giữa nhà nước với khu vực tư nhân. Hệ thống này bắt đầu từ khi học sinh 10 tuổi ở tiểu học và, thông qua hơn 70 trường dành cho học sinh ưu tú cùng các cấp trung học và đại học, tuyển chọn nghiêm ngặt những tài năng và phân loại chúng vào nhóm 0,5% tinh hoa, chẳng hạn như tại Beijing Renmin University với Burong Giao Pei Bang. Sau khi trải qua lớp dành cho thiếu niên 15 tuổi và được đào tạo chuyên sâu về khoa học và kỹ thuật, họ ngay lập tức đảm nhận các vai trò lãnh đạo tại các công ty công nghệ tiên tiến như DeepSeek, Zerion ngay sau khi tốt nghiệp. Hơn nữa, với khoảng 410.000 nhà nghiên cứu AI ở Trung Quốc và hơn 50% trong số 20% các nhà nghiên cứu AI hàng đầu thế giới là tài năng Trung Quốc, con số này cho thấy rõ ràng thành công của hệ thống hỗ trợ và phân bổ này. Cuối cùng, hiện tượng 0,5% thiên tài hàng đầu của Trung Quốc tập trung vào lĩnh vực AI có thể được hiểu là kết quả của chiến lược quốc gia kết hợp quy trình tuyển chọn và phát triển tài năng nghiêm ngặt cùng với sự hỗ trợ có hệ thống thông qua hợp tác công tư. DeepSeek là kết quả được tạo ra từ hệ thống nuôi dưỡng thiên tài của Trung Quốc, cho thấy rằng điều này không hề là ngẫu nhiên. Hơn nữa, thực tế rằng ở Trung Quốc có khoảng 400.000 cá nhân tương tự như những người sáng lập ra DeepSeek, và chính phủ Trung Quốc cũng đang hướng tới AI, cho thấy định hướng tương lai của Trung Quốc. Đặc biệt, sau DeepSeek, có thể nói rằng nó tạo nền tảng để duy trì đà phát triển mạnh mẽ cho Alibaba, được biết đến như là AI thực sự của Trung Quốc.